Con người ta có thể đi bất kỳ đâu, có thể trải nghiệm rất nhiều điều mới lạ ở những phương trời xa xôi nào đó, nhưng chỉ có một quê hương để thương nhớ và để trở về. Ở nơi quê nhà xa lắc đó, chúng ta sẽ được hòa mình vô khung cảnh xanh mát cùng nhịp sống bình yên, gần gũi với thiên nhiên ở quanh mình.